Lâm Canh Tân, người tiên phong trong chống xã hội đen, có lịch sử tình yêu phong phú nhưng vị thế ngôi sao của anh đang dần thu hẹp. Lâm Canh Tân được mệnh danh là kẻ chống khủng bố đầu tiên, người không ngại đối đầu với những kẻ chống khủng bố và sử dụng sự hài hước tự ti. Tuy nhiên, anh đã bị nghi ngờ vì chỉ trích những bình luận tiêu cực của cư dân mạng và trở nên nổi tiếng. Cô có nhiều mối tình lãng mạn và thường xuyên thay đổi bạn gái nhưng ít người chỉ trích cô. Anh ta có mối quan hệ thân thiết với Vương Tư Thông, nhưng nguồn lực của anh ta ngày càng suy giảm và câu chuyện nội bộ của anh ta vẫn còn là một bí ẩn. Anh ấy là một người kỳ lạ trong giới giải trí, anh ấy không bao giờ cần người khác giúp đỡ mình chống lại bọn xã hội đen, bởi vì anh ấy là người đứng đầu trong cuộc chiến chống lại bọn xã hội đen. Anh ấy ủng hộ toàn bộ trường quay với một người chống lại 100 người. Người đầu tiên chiến đấu chống lại bọn xã hội đen, cuối cùng làm sao bạn có thể chống trả được? Có tin đồn rằng khi Lâm Canh Tân mới ra mắt, anh đã phải đối mặt với nguy cơ bị hói và bắt đầu tranh cãi với Antiphon cho đến tận 5 giờ 30 sáng. Hơn nữa, anh ấy cực kỳ nhanh nhẹn và trả lời hầu hết mọi bình luận tiêu cực. Khác với những nghệ sĩ khác, họ sẽ không trực tiếp phản hồi những bình luận tiêu cực vì sợ ảnh hưởng đến hình ảnh cá nhân, nhưng Lâm Canh Tân không sợ hãi. Ở đâu có tranh chấp, ở đó có những nhận xét chống đen của anh. Và anh ấy dám nói bất cứ điều gì. Đôi khi anh ấy gọi Antiphon là những chú hề, đôi khi anh ấy gọi Antiphon là bà già, thậm chí còn khuyên họ nên đến bệnh viện để điều trị não. Nói tóm lại, anh ấy có thể trả đũa bất kể Antiphon phàn nàn thế nào, và anh ấy đã sử dụng cách đối xử với người khác theo cách riêng của họ, một cách đúng đắn. Vì khu bình luận sôi nổi nên Lâm Canh Tân thậm chí còn được đưa vào danh sách tìm kiếm nóng của Weibo. Đáp lại điều này, anh ấy đã đăng một bài đăng đặc biệt trên Weibo, nói rằng anh ấy chỉ có ý thức tự bảo vệ bản thân mạnh mẽ hơn mà thôi. Cuối bài còn có hình ảnh, không có việc khó, chỉ có những chú chó dũng cảm. Nhưng nhiều người hâm mộ da đen vẫn đến sau khi biết tin, và Lâm Canh Tân phải bắt đầu lại công việc chống băng đảng của riêng mình. Cư dân mạng nhân cơ hội này để nói đùa, chỉ cần tôi di chuyển đủ nhanh thì Antiphon sẽ không thể đuổi kịp tôi. Quả thực là như vậy, số lượng Antiphon của Lâm Canh Tân đã giảm đi rõ rệt vì bị anh mắng và bỏ chạy. Nhận thấy anh luôn được săn đón nóng về chống xã hội đen, một số cư dân mạng nghi ngờ rằng anh đã tự bỏ tiền túi ra để tiếp thị. Trên thực tế, bản thân Lâm Canh Tân cũng không biết tại sao mình lại lọt vào top hot search. Về việc bị chất vấn về việc chi tiền để mua sự nổi tiếng, Lâm Canh Tân thẳng thắn nói rằng anh không có tiền để tiếp thị. Hóa ra chính Lin Go là người tự mình gánh vác mọi thứ. Anh ta không chỉ đấu tranh chống lại hành vi tống tiền mà còn tự tống tiền chính mình. Khi đến thăm người bạn Chao Yêu Tinh, Lâm Canh Tân đã đăng 9 bức ảnh liên tiếp chụp cùng Chao Yêu Tinh trên Weibo. Và anh ấy có nhiều nội tâm. Trong bài viết đính kèm, anh ấy phàn nàn về việc xấu xí và thích ra ngoài thăm lớp. Anh ấy chỉ nói tất cả những điều mà Antiphon có thể nói là đi theo con đường của Antiphon, khiến Antiphon không còn đường đi. Sử dụng ngôn ngữ hài hước để chống lại hành vi tống tiền, Lâm Canh Tân thực sự hài hước. Anh ấy không những không khó chịu mà còn rất đáng yêu. Tuy nhiên, sau khi ổn định với tính cách ngay thẳng này, Lâm Canh Tân ngày càng trở nên thái quá và thậm chí còn bất chấp những bình luận của cư dân mạng về bộ phim truyền hình của mình. Sau khi bộ phim truyền hình First Encounter, Last Parting do anh đóng vai chính được phát sóng, cốt truyện, thiết kế nhân vật và kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân đều nhận được những đánh giá tiêu cực. Nhiều khán giả thậm chí còn đánh giá bộ phim này 1 sao. Lúc này, Lâm Canh Tân đã đứng ra bảo vệ đoàn làm phim và giận dữ chỉ trích cư dân mạng đã cho bộ phim truyền hình 1 sao. Điều này không những không giải quyết được mâu thuẫn mà còn khiến cư dân mạng phẫn nộ. Anh bị chỉ trích vì không phản ánh những khuyết điểm trong diễn xuất của mình mà là thiếu năng lực và nóng nảy, nhưng Lâm Canh Tân vẫn không nhận ra mình đã làm gì sai.
thay vào đó, anh lại trả lời cư dân mạng và đưa ra tấm thẻ tình cảm của mình, nói rằng anh đã quay bộ phim này được 1 năm và cơ thể anh bị thương và anh vẫn chưa khỏi. Đã hồi phục, tuy nhiên, cư dân mạng vẫn không tin và tố anh làm những việc này với tư cách là một diễn viên. Sau khi danh tiếng tụt dốc nghiêm trọng, Lâm Canh Tân nhận ra mình đã nói sai và phải kết thúc bằng câu, tôi đã uống quá nhiều. Trên thực tế, Châu Nhuận Phát và Cổ Thiên Lạc từng được mệnh danh là ông hoàng phim dở, nhưng họ đều có thái độ cởi mở và cuối cùng đã ra mắt thành công. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân vẫn chưa ra mắt tác phẩm nào ngoài ngành, nhưng những vụ bê bối ngày càng gia tăng. Anh và Wang Xikong là anh em và có cùng sở thích với Wang Xikong. Cả hai đều thích những người nổi tiếng trên Internet và người mẫu trẻ. Lâm Canh Tân nhiều lần bị chụp ảnh về nhà với mỹ nhân, thay bạn gái cũng giống như thay quần áo, nhưng sao không ai mắng anh? Trên thực tế, mối tình đầu tiên của Lâm Canh Tân rất trong sáng. Mối tình đầu của cô xảy ra ở trường trung học, cô gái đã giúp anh ghi lại 100 việc nhỏ nhặt, sau đó Lâm Canh Tân đã xác nhận mối quan hệ này. Tuy nhiên, cuối cùng cả hai đã không đến được với nhau và mối quan hệ của Lâm Canh Tân từ đó trở đi cũng không còn trong sáng như bây giờ. Lâm Canh Tân và Naogu, mối quan hệ ổn định và lâu dài nhất của anh là với người bạn cùng lớp thời đại học Naogu, tên thật là Wang Dong, một người Thượng Hải thế hệ thứ hai giàu có với một gia đình giàu có. Cả hai thường xuyên chụp ảnh cùng nhau ra vào sân bay và khách sạn. Đã hẹn hò được gần 4 năm. Sau này, sau khi Lâm Canh Tân nổi tiếng với vai đệ thập tứ sư trong Từng Bước Một, anh ấy đã hợp tác với Chu Đông Vũ trong Bạn Cùng Bàn Của Tôi, và sau đó đôi chân của anh ấy đã bị lộ. Anh được chụp ảnh trở về khách sạn với Chu Đông Vũ một cách thân mật. Tuy nhiên, cả hai lại kiếm cớ bằng cách nói cùng nhau mua cổ vịt. Chu Đông Vũ lúc đó nổi tiếng hơn Lâm Canh Tân, cô không chấp nhận việc mình sẽ yêu anh khi Lâm Canh Tân vẫn chia tay bạn gái cũ. Sau đó, Lâm Canh Tân cũng tố cáo việc bịa đặt hai chiếc thuyền bởi cư dân mạng trên kịch bản Weibo. Tuy nhiên, mối tình của anh với Vương Dung lại đột ngột kết thúc bởi trò hề này. Tuyên bố chia tay do Lâm Canh Tân đưa ra là một ví dụ về kẻ cặn bã. Trong bài viết, anh ta nói rằng anh ta sợ hôn nhân và không thể yêu cả đời nên đã chọn cách chia tay. Cũng may lúc đó Internet còn chưa phát triển lắm, nếu không bài chia tay của Lâm Canh Tân sẽ bị cư dân mạng chế giễu. Năm sau, anh và Chu Đông Vũ lại bị chụp ảnh, hẹn hò thân mật, tuy nhiên cả hai chỉ gọi là bạn thân, nên cả hai không đạt được điều gì khả quan. Sau đó, Lâm Canh Tân dần buông thả bản thân. Khi hợp tác với Chiang Meng-chia trong The Third Young Master, cả hai cũng bị chụp ảnh nắm tay nhau trên đường và cùng nhau đi du lịch đến Lệ Giang. Trong bữa tiệc sinh nhật của Mạnh Kiệt, tư thế của họ cũng rất mơ hồ. Nhưng sau 3 năm yêu nhau, mọi chuyện cuối cùng cũng đi đến hồi kết. Chiang Meng-chia đã xóa Lâm Canh Tân khỏi tài khoản mạng xã hội của mình và đăng, tôi hy vọng sẽ không bao giờ có một em nào khác trong đời tôi. Có vẻ như đã có một cuộc chia tay hoàn toàn. Tuy nhiên, điều này không ảnh hưởng đến tốc độ thay đổi bạn gái của Lâm Canh Tân. Sau đó, anh phải lòng siêu mẫu Chen Bích và thậm chí còn đưa cô về nhà gặp bố mẹ anh, nhưng Lâm Canh Tân vẫn không coi trọng mối quan hệ này. Lâm Canh Tân, Chen Bích, chẳng bao lâu sau, anh đã cặp kè với người nổi tiếng trên Internet Wang Liuan. Bức ảnh này rất nổi tiếng. Wang Liuan cũng đến thăm Lâm Canh Tân nhưng bị chụp ảnh quay lại khách sạn với một người đồng tính nữ tóc ngắn bí ẩn. Mối quan hệ này với người nổi tiếng trên Internet cũng kết thúc mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Ngoài ra, bạn gái tin đồn của Lâm Canh Tân còn có diễn viên Sun Yi, Wang Lai Kun và Liu Yiren. Lâm Canh Tân, Wang Liuan, chắc chắn, việc Lâm Canh Tân thay đổi bạn gái cũng giống như tên của anh ấy, cần được cập nhật theo thời gian, để có màn trình diễn vui tươi như vậy, ít ai đứng lên mắng mỏ anh. Nguyên nhân là vì Lâm Canh Tân không dựa vào giao thông để kiếm sống, anh cũng chưa bao giờ tự phụ là người đàn ông ngây thơ,
nên sự kỳ vọng của công chúng đối với anh đã bị hạ xuống, chỉ còn là hình ảnh một người đàn ông chưa lập gia đình. Người hâm mộ cũng bao dung hơn với anh ấy, và có rất ít người mất đi người hâm mộ và quay lại ghét anh ấy. Chắc chắn, anh ấy đã đáp lại câu, Lâm Canh Tân mặc áo sắt, bạn gái trôi chảy. Dù không ai mắng mỏ chuyện yêu đương nhưng anh lại khiến dư luận phẫn nộ khi lợi dụng người khác. Hai người được yêu thích nhất tại Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh, ngoài Go A-Ling, chính là Su Y-Minh. Sau khi Tô Nhất Minh đoạt chức vô địch, Lâm Canh Tân, người từng qua mặt anh, lập tức để lại tin nhắn trên Weibo của mình, nhưng lại bị đám người chế nhạo. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Lâm Canh Tân từng đóng vai chính trong bộ phim Trí tuệ lấy núi hổ với Su Y-Minh. Khi đó, Su Y-Minh chỉ là vai phụ và không có nhiều vai diễn, nhưng từ đó anh đã yêu Lâm Canh Tân. Anh ấy cũng theo dõi Weibo của mình và thường xuyên đăng A.SIM trên đó. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân không những không bao giờ trả lời mà còn không bao giờ trả lời cậu bé. Sau đó, Su Y-Minh tham gia Thế vận hội mùa đông khi lần đầu tiên để mất huy chương vàng và về nhì. Nhiều cư dân mạng đã đứng ra tố cáo trọng tài không công bằng. Tuy nhiên, với tư cách là người của công chúng, Lâm Canh Tân đã không ra mặt bảo vệ anh ấy. Sau đó, Su Y-Minh đã giành chức vô địch ván trượt tuyết trên sàn lớn dành cho nam và trở thành vận động viên giành huy chương trượt ván trên tuyết đầu tiên của Trung Quốc. Sau đó, Lâm Canh Tân mới bình luận trên trang Weibo chiến thắng, yêu cầu cư dân mạng đưa anh ta lên và nói rằng anh ta đã quen. Nhưng lúc đó Lâm Canh Tân vừa mới vào Weibo của Tô Nhất Minh, liền bị nghi ngờ là fan. Vì vậy, anh đã bị nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi. Ngoài ra, những người nổi tiếng khác mà Su Y-Minh theo đuổi trước đây như Jai Juni, Hoàng Chiên-Sin và Chiang Chao cũng không nổi tiếng vì điều này. Chỉ có Lâm Canh Tân nhảy ra nên anh trở thành mục tiêu chỉ trích của dư luận. Dù từng được mệnh danh là giấc mơ của 900 triệu cô gái, nhưng giờ đây, cư dân mạng thậm chí còn cho rằng anh trông giống như một ngôi sao trung niên và lớn tuổi, và con đường trở thành ngôi sao của anh ngày càng hẹp hơn. Khi mới ra mắt, Lâm Canh Tân có xuất phát điểm rất cao và từng hợp tác với Liu Sisi, Lin Yun và Chao Lia-ying, những nữ diễn viên hot nhất hiện nay. Trên màn ảnh rộng, Lâm Canh Tân cũng đã tạo được dấu ấn cho các đạo diễn như Sui Hak, E Dong Seng và Stephen Chow đều đã tiếp cận anh để quay phim. Bởi vì duy trì quan hệ tốt với Vương Tư Thông nên Lâm Canh Tân thu được rất nhiều tài nguyên tốt, cả hai đã vô cùng thân thiết. Lâm Canh Tân đã trải qua kỳ nghỉ ngày 20 tháng 5 tại nhà Wang Si-kong và gọi từ xa là chồng. Wang Si-kong đã thay ảnh đại diện chính thức của nhiều rạp chiếu phim Wanda bằng người anh tốt Lâm Canh Tân. Nhưng đằng sau sự thân thiết như vậy, Lâm Canh Tân vẫn giữ vững lập trường của mình bằng cách chịu đựng cơn giận. Khi Vương Tư Thông kết thân với Lâm Canh Tân trước đó, anh ấy thường xuyên nôn ra đồ ngọt cho anh ấy. Bởi vì một sai lầm nhỏ trong trò chơi, Vương Tư Thông đã nói về má của Lâm Canh Tân, cho dù bọn họ có là anh em thân thiết nhất thì mẹ của họ cũng sẽ không thể chịu đựng được việc được chào đón như thế này. Nhưng Lâm Canh Tân lại không thể chịu đựng được và đã không làm như vậy, thậm chí không nói chuyện với anh ta. Hãy cẩn thận khi nói chuyện. Sau này, sự tương tác giữa hai người không còn nhiều như trước, nguồn lực của Lâm Canh Tân cũng giảm sút do thành tích không đạt yêu cầu. Dù là bạn thân hay anh em hời hợt thì chỉ có người trong cuộc mới biết được nội tình.